là một thành cổ của La Mã và bây giờ đang nằm ở lãnh địa của nước Ý. Thì khi đó họ đã xác định được cái vị trí mà sản xuất ra garum như vậy. Thì garum là khởi nguồn của nước mắm. Nhưng mà về sau này á, thì garum là một loại mắm được làm từ ruột cá và muối để lên men, tạo ra một cái loại mắm rất là ngon. Và người La Mã đã nghĩ ra rất là nhiều loại mắm để mà dự trữ cái khối lượng cá đó. Và ngoài cái việc họ lấy cái ruột cá cùng với muối để tạo nên một cái món garum huyền thoại như thế, thì họ còn làm những cái loại mắm như là cá với muối, và có những loại mắm thì chỉ sử dụng cái ruột cá và máu cá cùng với mang cá mà thôi. Thì garum thời điểm bây giờ người La Mã sử dụng cái mức độ nó phổ biến tương đương với rượu, và thường hay hòa với dầu ô liu, dầu giấm, và hòa cả garum vào với rượu để tạo nên một cái nước chấm đặc biệt khi mà họ dùng thức ăn như vậy. Nhưng mà khi đế chế La Mã bắt đầu suy yếu và sụp đổ, thì thời điểm đó là thời điểm mà garum cũng bắt đầu đi xuống. Bởi vì khi đó muối rất là đắt đỏ và trở nên khan hiếm, thì chính phủ bắt đầu họ đánh thuế rất là cao cho cái muối. Thành ra những cái nhà máy sản xuất về garum bắt đầu ngừng trệ lại. Rồi theo cái tình hình cướp biển đối với các thành phố ở ven biển của La Mã, cướp bóc truyền buôn như thế, thì họ cũng không còn đủ sức để mà phát triển cái ngành công nghiệp nước mắm, ngành công nghiệp garum. Từ từ thì garum nó thực sự là cái đỉnh cao của garum thì họ đã lan truyền từ cái bên Tây La Mã đó qua Bồ Đào Nha, qua Tây Ban Nha và qua các nước Úc Phương. Mà sau này khi chế độ La Mã bắt đầu suy yếu thì cái máu nó cao như vậy thì garum không còn. Và thực sự là đối với các nước ở phương Đông mình thì Thái Lan cũng có nước mắm và họ gọi là Nạm La. Và đối với Trung Quốc thì họ gọi là Yulu. Đối với Indonesia thì nước mắm là Kekak Ikan, và đối với Philippines là Batis. Thành ra là mình nghĩ như thế, nhưng mà do cái quá trình rối rộng của lịch sử và cái biến đổi văn hóa để hòa hợp, thì nước mắm đó trong vùng đó trở thành một cái vị rất là quen thuộc đối với bà con của mình, và trở thành quốc hồn quốc tế của Việt Nam. Thực sự khi đi xa mà mình thấy nhiều cái chai nước mắm như thế, mình luôn luôn nghĩ với cô nhà. Nhưng mà do cái suy yếu của La Mã như vậy, và theo thời gian thì tất cả các nước phương Tây họ đều dành với các đầu bếp của mình là khi chế biến một món ăn như thế thì không bỏ nước mắm vào trong cái món ăn như là một điều hiển nhiên. Nhưng mà trước đây thì đã có một cái món garum huyền thoại từ La Mã như vậy, và hiện nay nước Ý vẫn có một cái món tương đương với nước mắm, đó là Colantra. Nhưng mà cái món này hiện tại bây giờ thì cũng chỉ có một số ít các tỉnh phía Tây nước Ý là họ còn làm theo cái kiểu để ở trong nhà sử dụng thôi, chứ còn bên ngoài là một cái phổ biến. Ở đây là có nhà nghiên đúng không con, phải không? Giờ biết nguồn gốc nước mắm ở đâu rồi đúng không? Em thấy ở trên xe mình ngủ hết nửa rồi. Em để các anh chị cùng nghỉ ngơi.